Chào mừng bạn đến với channel Tự học Forex. Bạn đã bao giờ thắc mắc tại sao có những vùng giá thị trường cứ lặp đi lặp lại? Vì sao giá tích lũy lâu rồi lại đột ngột bứt phá mạnh? Tất cả đều không phải ngẫu nhiên. Và nếu bạn thực sự nghiêm túc với trading thì bạn không thể bỏ qua một phương pháp nền tảng được sử dụng bởi rất nhiều các trader chuyên nghiệp, đó là Wyckoff Method hay là phương pháp Wyckoff. Tìm hiểu về nó, trong video này tôi sẽ giới thiệu đến các bạn Wyckoff là gì và có gì đặc biệt. Vì sao các big boy lại vận hành thị trường theo chu trình Wyckoff? Làm thế nào để bạn, một trader cá nhân, tận dụng cái phương pháp này để giao dịch hiệu quả hơn? Đừng rời mắt khỏi màn hình nhé, vì đây có thể là bước ngoặt trong hành trình trading của bạn. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu phương pháp Wyckoff là gì. Phương pháp Wyckoff được phát triển bởi Richard D. Wyckoff vào đầu thế kỷ 20, một trong những người tiên phong trong phân tích kỹ thuật hiện đại. Wyckoff nhìn thị trường không chỉ qua biểu đồ mà là sân chơi giữa smart money và public, tức là tổ chức và cá nhân nhỏ lẻ. Cốt lõi của Wyckoff là hiểu được ý đồ của các tổ chức lớn ẩn sau chuyển động giá và khối lượng. Và đây không phải là lý thuyết suông, nó là một cái nền tảng của rất nhiều hệ thống giao dịch hiện đại. Nói về các thành tố cốt lõi của lý thuyết Wyckoff thì đầu tiên đó là khái niệm composite man hay là người đàn ông tổng hợp. Wyckoff cho rằng các biến động giá trên thị trường không phải là ngẫu nhiên mà được điều khiển một cách có chủ đích bởi các nhà giao dịch lớn, có thông tin và nguồn lực vượt trội. Composite man hành động dựa trên lợi ích của mình, mua vào khi giá thấp, đây là giai đoạn tích lũy, họ sẽ cố gắng không làm tăng giá đột ngột. Sau đó sẽ đẩy giá lên, đây là giai đoạn tăng giá, rồi bán ra ở giá cao cho đám đông, đây là giai đoạn phân phối đấy ạ. Và cuối cùng là để cho giá giảm, và đây chính là giai đoạn giảm giá. Nhiệm vụ của nhà giao dịch theo phương pháp Wyckoff là hiểu và dự đoán hành động của composite man. Theo cái lý thuyết Wyckoff thì thị trường sẽ tuân theo 3 quy luật cơ bản. Thứ nhất đó là quy luật cung cầu, the law of supply and demand. Khi cầu lớn hơn cung thì giá tăng, khi cung lớn hơn cầu thì giá giảm, và khi cung bằng cầu thì giá đi ngang, ít biến động. Ở đây thì nó sẽ tạo ra các cái vùng tích lũy hoặc là phân phối. Wyckoff phân tích sự tương tác giữa giá và khối lượng để đánh giá sự thay đổi trong cung và cầu. Quy luật thứ hai đó là quy luật nguyên nhân và kết quả, the law of cause and effect. Mọi kết quả, tức là xu hướng giá tăng hoặc là giảm, đều phải có một nguyên nhân tương xứng. Nguyên nhân nó là cái quá trình tích lũy gom hàng hoặc là phân phối, tức là xả hàng trong một vùng giao dịch. Độ dài của vùng giao dịch này, ý nói về thời gian và khối lượng, sẽ quyết định quy mô của kết quả, tức là xu hướng giá sau đó. Wyckoff sử dụng biểu đồ điểm và hình để đo lường nguyên nhân và dự phóng kết quả. Quy luật thứ ba đó là quy luật nỗ lực kết quả. Nỗ lực được thể hiện qua khối lượng giao dịch, còn kết quả là sự thay đổi giá tương ứng. Nếu nỗ lực tức là khối lượng lớn và kết quả biến động giá mạnh, đồng thuận thì xu hướng có khả năng tiếp diễn. Nếu nỗ lực lớn mà kết quả không tương xứng, ví dụ khối lượng tăng vọt nhưng giá không di chuyển nhiều hoặc là di chuyển ngược lại, đó là dấu hiệu của sự phân kỳ, cho thấy xu hướng hiện tại có thể sắp kết thúc hoặc là đảo chiều. Ví dụ khối lượng lớn trên một thanh giá tăng nhưng giá đóng cửa thấp hơn nhiều so với đỉnh, hoặc là split hẹp, nó cho thấy có lực bán mạnh đang hấp thụ nỗ lực mua. Về chu kỳ giá theo lý thuyết Wyckoff thì thị trường di chuyển theo một chu kỳ lặp đi lặp lại gồm 4 giai đoạn chính như được minh họa trong cái hình bên. Nó sẽ bao gồm giai đoạn tích lũy, giai đoạn tăng giá, giai đoạn phân phối và giai đoạn giảm giá. Nói về giai đoạn tích lũy thì đây là cái giai đoạn mà những ông lớn trên thị trường bắt đầu tích lũy tài sản. Một số tiền lớn từ những thế lực này được đổ vào thị trường một cách khéo léo và chậm rãi để làm cho giá biến động nhưng mà không quá nhiều. Trong giai đoạn tích lũy thì thị trường sẽ có xu hướng đi ngang. Đây, và nó sẽ là cả một cái đoạn như thế này. Họ đẩy giá lên, sau đó khéo léo để không cho giá nó lên quá nhiều. Giai đoạn tiếp theo sẽ là giai đoạn giá giảm, và khi mà giá giảm như thế này thì họ lại tiếp tục mua để đẩy giá lên. Cái giai đoạn giá giảm này thì có thể là do những cái nhà giao dịch nhỏ lẻ khác họ tiếp tục cái quá trình giảm giá trước đó để đẩy giá đi xuống. Giai đoạn thứ hai theo lý thuyết Wyckoff đó là giai đoạn tăng giá. Khi thị trường phá vỡ giai đoạn tích lũy sẽ bắt đầu giai đoạn tăng giá. Sau khi đã nắm được một lượng cổ phiếu hay là sản phẩm đủ lớn, cộng thêm lực bán đã suy yếu, phe mua nhanh chóng đẩy giá đi lên, xu hướng mới được hình thành, thị trường sẽ lập các đỉnh, đáy cao hơn đỉnh đáy trước đó. Các cái đợt điều chỉnh về vùng phá vỡ thường là cơ hội mua vào.
Trong giai đoạn tăng giá này thì không nhất thiết là lúc nào thị trường cũng sẽ đi lên, mà thị trường sẽ có những cái giai đoạn tích lũy ngắn hay là tái tích lũy, và đây cũng là giai đoạn tạm nghỉ. Nó cũng có thể là những cái đợt suy thoái nhỏ, điều chỉnh giảm. Khi đó thì giá sẽ đi ngang hoặc là giảm xuống trong một khoảng thời gian ngắn trước khi tiếp tục giai đoạn tăng giá. Giai đoạn thứ 3 theo lý thuyết Wyckoff, đó là giai đoạn phân phối. Sau khi nhu cầu mua cổ phiếu hoặc là sản phẩm đã thỏa mãn, những nhà đầu tư có lợi nhuận cao bắt đầu phân phối tài sản của mình cho những người nhập cuộc muộn bằng cách là bán sản phẩm ra để chốt lời. Giai đoạn này cũng được những ông lớn thực hiện theo một cách khéo léo để giá không giảm nhanh, và thị trường lúc này có thể được thể hiện bởi một xu hướng đi ngang. Cuối của cái chu kỳ giá Wyckoff đó là giai đoạn giảm giá. Sau khi phân phối hoàn tất, giá phá vỡ vùng phân phối và bước vào xu hướng giảm rõ rệt. Cung kiểm soát thị trường, giá tạo các cái đỉnh đáy thấp hơn các cái đỉnh đáy trước đó. So với giai đoạn tích lũy và tăng giá thì giai đoạn giảm giá diễn ra nhanh hơn với cường độ mạnh hơn. Vì trong giai đoạn này, nhà đầu tư có xu hướng muốn bán nhanh tài sản để thoát khỏi vị thế của mình. Tương tự cái giai đoạn tăng giá thì thị trường không phải lúc nào cũng đi xuống trong một giai đoạn giảm giá, mà sẽ có những cái giai đoạn ngắn hạn thị trường sẽ tái phân phối hoặc là điều chỉnh tăng, tức là phục hồi. Nhưng mà đây chỉ là tạm thời thôi, trước khi tiếp tục cái xu hướng giảm. Và khi kết thúc cái giai đoạn giảm giá thì thị trường sẽ lại tiếp tục chu kỳ tăng giá bằng một cái giai đoạn tích lũy mới. Đánh giá về lợi thế của phương pháp Wyckoff so với phương pháp khác thì khác với indicator hay là robot. Phương pháp Wyckoff cho bạn tư duy giao dịch theo dòng tiền, thứ sẽ không bao giờ lỗi thời. Khi bạn hiểu phương pháp Wyckoff thì bạn sẽ không còn sợ bị FOMO, biết kiên nhẫn chờ tích lũy, biết tránh những cái bẫy tăng ảo hoặc là giảm giá. Nó biến bạn từ một người chạy theo giá thành một nhà giao dịch có chiến lược rõ ràng. Về cách áp dụng cái phương pháp Wyckoff này vào giao dịch thì trên màn hình là 4 cái bước để các bạn có thể thực hiện theo. Thứ nhất đó là các bạn cần phải nhận diện các cái giai đoạn. Thứ hai đó là tìm điểm vào lệnh. Thứ ba là quản lý rủi ro, và thứ 4 đó là xác định mục tiêu giá hay là xác định cái điểm chốt lời. Đầu tiên đó là bước 1, nhận diện các giai đoạn. Thì ở bước này các bạn cần vẽ các cái đường hỗ trợ hoặc là kháng cự để xác định các cái vùng trading range hay là các cái vùng giao dịch. Quan sát hành động giá và khối lượng để tìm kiếm các cái sự kiện đặc trưng của từng giai đoạn. Bước thứ hai đó là tìm điểm vào lệnh. Đầu tiên đó là tìm điểm mua. Sau một cú phá vỡ giả được xác nhận, giá quay trở lại trading range với khối lượng tăng. Giá bắt đầu tăng lên trên các cái đỉnh nhỏ trong trading range, thường đi kèm với khối lượng tăng, hoặc là giá phá vỡ khỏi cái vùng tích lũy thì đây là cái cơ hội mua tốt. Bạn cũng có thể chờ cái thời điểm giá backtest, tức là kiểm tra lại cái vùng trading range để mua. Về tìm điểm bán thì sau một cú phá vỡ giả trên cái vùng kháng cự của trading range thì giá sẽ giảm trở lại, giảm xuống dưới cái vùng phân phối, và đây sẽ là cơ hội để bạn có thể thực hiện các cái lệnh bán. Bước thứ ba đó là quản lý rủi ro. Bạn đặt lệnh dừng lỗ stop loss hợp lý, khối lượng giao dịch không quá lớn để có thể có nhiều cơ hội giao dịch khi gặp phải những cái trường hợp bất lợi. Thì thực tế đó là cái quá trình mà chúng ta nhận định cái trạng thái thị trường theo cái phương pháp Wyckoff này thì tùy thuộc vào kinh nghiệm của mỗi người. Có người sẽ nhận định được đúng luôn, có người thì cần phải trải qua một số những cái giai đoạn nhất định, trải nghiệm thị trường, bắt đầu chúng ta mới có được kinh nghiệm và nhìn nhận thị trường nó đúng. Khi đó thì cái việc mà chúng ta gặp phải những cái trường hợp bất lợi là bình thường. Do vậy chúng ta cần phải biết kiểm soát rủi ro của những cái lệnh giao dịch. Bước thứ tư đó là xác định mục tiêu giá. Bạn căn cứ vào độ rộng của vùng tích lũy hoặc là phân phối, căn cứ vào vị trí vào lệnh mà bạn đặt ra những cái kỳ vọng giá hợp lý, không kỳ vọng quá lớn hoặc là quá nhỏ. Nếu vị trí vào lệnh là những cái vị trí đẹp, những cái vị trí mà giá nó mới phá khỏi cái vùng tích lũy hoặc nó đang test lại cái vùng tích lũy thì khi đó là những cái vị trí rất là đẹp, chúng ta có thể có cái kỳ vọng lớn hơn. Tuy nhiên nếu như mà chúng ta giao dịch muộn hơn ở những cái giai đoạn sau đó rồi thì cái kỳ vọng của chúng ta cần phải giảm đi. Để có được một cái điểm vào lệnh đẹp thì có thể là chúng ta sẽ phải chờ đợi lâu. Cái việc mà chúng ta chốt lệnh quá sớm sẽ rất là mất công, bởi vì khi mà chúng ta chờ đợi lâu như thế nhưng mà cái lợi nhuận chúng ta thu về nó không đáng là bao nhiêu. Nhưng nếu như mà những cái trường hợp chúng ta để kỳ vọng quá lớn thì cũng có thể là gặp cái trường hợp giá nó quay trở lại khi mà chưa kịp chạm đến cái điểm mà chúng ta đặt take profit. Và đây là một số những cái lưu ý quan trọng trong cái quá trình mà các bạn thực hành theo cái phương pháp Wyckoff này. Đầu tiên, nói về cái tính chủ quan. Thì cái việc nhận diện các cái mẫu hình và sự kiện của Wyckoff có thể mang tính chủ quan và đòi hỏi kinh nghiệm. Đó thì khi các bạn mới rèn luyện, có thể là các bạn sẽ cần phải thực hành nhiều. Các bạn test trên những cái tài khoản demo
rèn luyện nhiều, sau đó chúng ta mới áp dụng nó vào trong cái tài khoản thực. Cái lưu ý thứ hai đó là sự kiên nhẫn. Các cái giai đoạn tích lũy và phân phối có thể kéo dài. Nhà giao dịch cần kiên nhẫn chờ đợi các cái tín hiệu rõ ràng mới tiến hành các cái lệnh giao dịch. Và lưu ý thứ ba đó là đây không phải là công thức cứng nhắc. Và các cái mô hình hay là sơ đồ nêu ở những cái phần trên ấy thì nó là những cái mô hình lý tưởng hóa. Thị trường thực tế có thể phức tạp hơn, bạn cần linh hoạt vận dụng. Và cuối cùng đó là cần phải luôn tuân thủ quy tắc quản lý vốn chặt chẽ. Tự chung lại thì Wyckoff nó không phải là chiến thánh, nhưng nó có thể là một cái la bàn định hướng trong cái thị trường hỗn loạn này. Khi bạn hiểu được Wyckoff, bạn sẽ không còn giao dịch mù quáng và biết mình đang ở đâu trong cái thị trường này. Và quan trọng nhất là bạn hiểu được cái trò chơi mà Big Boy đang chơi. Và đây cũng chính là những lời kết trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Bạn hãy để lại bình luận nếu bạn muốn tìm hiểu thêm chuyên sâu hơn về từng giai đoạn của chu trình Wyckoff. Và đừng quên like, subscribe, share nếu thấy video hữu ích. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo.